Khi bạn ngồi với người có tiền, người đó sẽ vỗ ngực mà nói tiền bạc chẳng quan trọng. Nhưng khi bạn ngồi với người không xu dính túi, người đó sẽ nói tình nghĩa mới là trên hết. Nghe thì hay lắm, nhưng khi gặp chuyện, thử xem hai câu nói đó có thật hay không. Bởi lẽ, lời nói con người thường đẹp nhất khi chưa bị thử thách bởi hoàn cảnh. Có người chỉ giữ được nhân cách khi còn đủ đầy, nhưng khi túng thiếu lại sẵn sàng bán rẻ cả tình nghĩa. Thế nên, đừng tin vào lời hứa trong lúc vui, cũng đừng tin vào lòng người khi họ đang cần mình. Vì chỉ khi mất đi lợi ích, ta mới thấy rõ ai thật sự đáng để tin. Quý vị nào cần thiết kế, vẽ mẫu, lập trình CNC hoặc cần học hãy liên hệ với tôi. Theo dõi tôi. Cảm ơn.